Sau ngày đất nước thống nhất ngày 10 tháng 10 năm 1975, Sở Y tế thành phố Hồ Chí Minh quyết định thành lập Quốc danh y dược phẩm Sài Gòn trên cơ sở hợp nhất hai kho thuốc của ty y tế Gia Định và kho của viện bào chế Kim. Đây là tiền thân của công ty dược Sài Gòn, Safaco. Trong điều kiện còn khó khăn, thiếu thốn, nhưng Quốc danh y dược phẩm đã làm tốt nhiệm vụ phân phối, lưu thông thuốc, cơ bản đáp ứng yêu cầu phòng chữa bệnh cho gần 4 triệu dân, hơn 20 bệnh viện, nhiều chuẩn y viện và dưỡng đường tư lúc bấy giờ. Đó cũng chính là cơ sở quan trọng bước đầu để hình thành công ty Safaco. Đến tháng 1 năm 1977, được chuyển thành công ty dược phẩm cấp 2 thành phố Hồ Chí Minh trực thuộc Sở Y tế với địa bàn dân cư trên 17 quận, huyện vào cuối năm 1975, năm 1978. Nhập thêm huyện Duyên Hải của tỉnh Đồng Nai, nay là thuộc huyện Cần Giờ, với 303 trạm y tế phường xã. Suốt 3 năm 1977-1979, mạng lưới phân phối của công ty rộng khắp thành phố. Tính bình quân có hơn 500 điểm bán thuốc trên 18 quận, huyện phục vụ cho gần 4 triệu dân. Khoảng năm 1987 đến năm 1988, do nhu cầu thuốc trong nước gia tăng, nhất là có phong trào gửi thuốc từ nước ngoài về cho bà con trong nước, một số cơ sở giao dịch loại này đã hình thành trong ngành y tế thành phố. Công ty tổ chức nhận đội thu mua thuốc ở cảng và sân bay Tân Sơn Nhất, qua đó tạo thêm nguồn cung ứng thuốc. Từ tháng 1 năm 1990, công ty tách khỏi Liên hiệp các xí nghiệp dược phẩm, dược liệu thành phố và đổi thành Công ty Dược phẩm thành phố, trực thuộc Sở Y tế, hoạt động kinh doanh xuất nhập khẩu trực tiếp thuốc và nguyên liệu làm thuốc nhằm phục vụ cho yêu cầu, nhiệm vụ được giao. Để phù hợp với chủ trương hội nhập kinh tế cũng như tiện giao dịch trong công tác đối ngoại, được phép của Ủy ban nhân dân thành phố, Công ty Dược phẩm thành phố chọn Safaco Sài Gòn Pharmaceutical Company làm tên đối ngoại của công ty. Tháng 3 năm 1993, công ty đăng ký thành lập doanh nghiệp nhà nước theo Nghị định 388 HDBT của Hội đồng Bộ trưởng, nay là Chính phủ, cùng với tên Công ty Dược thành phố, tên giao dịch đối ngoại Safaco theo quyết định số 130 QĐ-UP ngày 24 tháng 3 năm 1993 của Ủy ban nhân dân thành phố. Tháng 12 năm 1995, công ty thành lập chi nhánh Công ty Dược thành phố tại Hà Nội, số 37 phố Thái Thịnh, phường Nguyễn Trãi, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội. Năm 2003, công ty đã góp 40% vốn liên danh với tập đoàn Epitis Pháp, thành lập công ty Rosten Việt Nam. Vào tháng 10 năm 2003, theo quyết định của Bộ Kế hoạch và Đầu tư, công ty đã mua lại toàn bộ cổ phần của công ty liên danh này và tiếp nhận toàn bộ công ty Rosten Việt Nam. Từ đó, công ty Rosten Việt Nam trở thành doanh nghiệp hạch toán phụ trực thuộc Safaco. Tháng 6 năm 2004, Safaco khởi công xây dựng nhà máy Rosten Việt Nam đạt tiêu chuẩn GMP WHO tại khu công nghiệp Việt Nam Singapore. Cuối năm 2007, nhà máy Rosten Việt Nam đã chính thức đi vào hoạt động và đã góp phần vào chiến lược phát triển của sản xuất ngành dược Việt Nam. Năm 2007, cùng với việc sắp xếp tổ chức bộ máy, chuyển đổi hoạt động theo mô hình công ty mẹ, công ty con, liên kết với tổng số vốn là 321 tỷ đồng, điều phối 17 công ty con và công ty liên kết với vai trò đầu tàu của Safaco, phát huy tối đa sức mạnh ngành dược thành phố, đổi tên công ty thành Công ty Dược Sài Gòn, tên giao dịch Safaco. Năm 2008, khánh thành và đưa vào sử dụng nhà máy Rosten Việt Nam. Việc xây dựng nhà máy có ý nghĩa hết sức quan trọng, góp phần vào chiến lược phát triển ngành. Năm 2010, chuyển đổi công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Dược Sài Gòn. Năm 2014, khánh thành trung tâm phân phối Dược Sài Gòn tại quận 9 với diện tích 13.000 m2 với hơn 8.000 pallet chứa hàng, hoạt động đảm bảo và phân phối thuốc. Thực hiện chiến lược mở rộng hoạt động kinh doanh trên cả nước. Tháng 1 năm 2015, công ty khai trương chi nhánh Cần Thơ. Tháng 10 năm 2017, khai trương chi nhánh Đà Nẵng. Tháng 6 năm 2019, khai trương chi nhánh Nha Trang. Ngày 1 tháng 1 năm 2018, công ty trở thành nhà phân phối các sản phẩm vaccine
Sanofi Pasteur khu vực phía Nam với doanh thu 1.000 tỷ đồng năm, xây dựng dây chuyền đóng gói thứ cấp đạt chuẩn GMP WHO, góp phần hoàn thiện hệ thống đáp ứng nhu cầu ngày càng cao về đóng gói bao bì sản phẩm. "45 năm qua, Sabaco luôn là một trong những công ty đầu tàu của ngành dược, với doanh số toàn hệ thống gần 8.000 tỷ đồng năm, đáp ứng khoảng 10% thị phần cả nước. Với đội ngũ cán bộ, công nhân viên chuyên ngành dồi dào về số lượng, có trình độ chuyên môn cao, hệ thống trang thiết bị theo công nghệ mới, hiện đại đảm bảo sản xuất và phân phối một cách chuyên nghiệp, cơ sở vật chất còn nhiều tiềm năng, Sabaco luôn thực hiện thành công mọi kế hoạch đề ra theo đúng chỉ đạo của Bộ Y tế, Ủy ban Nhân dân thành phố, Sở Y tế, tham gia góp phần ổn định việc cung ứng thuốc cùng các sản phẩm thiết yếu liên quan đến việc chăm sóc sức khỏe nhân dân." Trên thành tựu đạt được sau 45 năm hình thành, phát triển, khẳng định thương hiệu tại Đại hội đại biểu Đảng bộ công ty lần thứ 3, nhiệm kỳ 2020-2025 đã đề ra các mục tiêu tổng quát ngắn với nhiệm vụ sản xuất kinh doanh. Một là nâng cao chất lượng công tác quản trị tài chính, hai là phát triển logistics, tiếp tục phát huy lợi thế về hệ thống kho bãi, kinh nghiệm về dịch vụ xuất nhập khẩu, ủy thác và hệ thống phân phối rộng khắp để xây dựng mô hình logistics ngành dược phẩm. Triển khai dự án xây dựng hệ thống bảo quản, phân phối dược theo mô hình logistics trên cơ sở tiêu chuẩn các nước trong khu vực. Xúc tiến ngay việc thuê tư vấn hỗ trợ và chuẩn bị nguồn nhân lực được đào tạo chuyên sâu về logistics. 3 là nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp. 4 là phát triển thương hiệu, xây dựng chiến lược quảng bá thương hiệu công ty và nhãn hiệu sản phẩm, kế hoạch marketing, truyền thông gắn liền với mục tiêu phát triển kinh doanh, phát triển sản phẩm. 5 là tái cấu trúc doanh nghiệp. Với quyết tâm hoàn thành những mục tiêu tổng quát xây dựng phát triển Sabaco trở thành thương hiệu hàng đầu của thị trường dược phẩm cả nước, Sabaco đang chuyển mình thay đổi với phương châm chúng tôi luôn sẵn sàng, always be ready. Với các mục tiêu cụ thể đó là: 1. Định hướng vào thị trường bán lẻ dược phẩm Việt Nam, nâng cao năng lực cạnh tranh của thương hiệu Sabaco. 2. Định hướng xuất khẩu các sản phẩm dược phẩm mang thương hiệu Việt Nam sang các thị trường dược phẩm ở các nước. 3. Định hướng phát triển hệ thống logistics hoàn chỉnh, quy hoạch và phát triển mạng lưới phân phối. Kỷ niệm 45 năm ngày thành lập công ty Sabaco, ngày 10 tháng 10 năm 1975, ngày 10 tháng 10 năm 2020. Tự hào với truyền thống đoàn kết, chung sức, chung lòng của các thế hệ cán bộ, công nhân viên, người lao động tại Sabaco, chúng ta càng thấy rõ hơn trách nhiệm của mình, quyết tâm thực hiện thắng lợi các mục tiêu đề ra. Luôn đoàn kết, năng động, sáng tạo, tạo bước đột phá, thúc đẩy sự chuyển động một cách mạnh mẽ và phát triển đồng bộ, xứng đáng là một trong những đơn vị đứng đầu ngành dược của thành phố và cả nước.